Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại video clip tiếp theo của mình. Hiện tại là mình đang có mặt ở cái ngôi đền Dazaifu của tỉnh Fukuoka. Bây giờ mình sẽ vào bên trong để quay cho các bạn xem ở bên trong cái ngôi đền thần đạo của Nhật nó có những cái gì nha. Lần đầu tiên là mình đi cho nên mình sẽ quay thử cho các bạn xem. Có rất là nhiều cái lối vào để có thể đi vào bên trong đền thần Dazaifu, nhưng mà đây là cái chỗ mà mình để xe gần nhất của cái lối vào này, cho nên mình sẽ đi vào từ chỗ này. Đây là ngôi đền cổ ở Fukuoka, được xây dựng để xoa dịu linh hồn của một người bị lưu đày. Có hàng trăm đền thờ Tenmagu được dựng lên khắp đất nước Nhật Bản, mỗi nơi đều để dành tôn vinh linh hồn của vị thần học vấn Michizane Sugawara. Tự thân đền thờ Dazaifu Tenmagu đã vô cùng tráng lệ. Ngoài ra, còn có thêm khuôn viên rộng lớn được bao phủ bởi hàng ngàn cây mận tươi tốt. Nói sơ qua về đền thờ Dazaifu Tenmagu. Đây là đền thờ được xây dựng trên mộ của Michizane Sugawara, một học giả, chính trị gia và nhà thơ, một người vô cùng xuất chúng trong thế kỷ thứ 9 trước khi bị đày đến Dazaifu do cuộc đối đầu khốc liệt với gia tộc Fujiwara. Sau khi ông qua đời, Nhật Bản liên tục hứng chịu nhiều thiên tai và triều đình cho rằng những tai ương này là do lời nguyền của vong hồn Michizane. Triều đình quyết định xoa dịu linh hồn Michizane bằng cách xây dựng đền thờ Dazaifu Tenmagu để thờ cúng linh hồn ông. Đồng thời thần thánh hóa Michizane là Tenman Tenji, vị thần văn chương và thư pháp. Do Michizane có mối liên kết chặt chẽ với học vấn, rất đông sĩ tử Nhật Bản đến đền thờ để cầu nguyện nhằm mong đạt được kết quả tốt trong kỳ thi sắp tới. Bùa cầu may được bày bán từ gian phòng đền thờ ở bên cạnh Gohonden. Trong mùa thi, bạn có thể bắt gặp rất nhiều bùa gỗ ema treo khắp nơi trong khuôn viên của ngôi đền này. Do ngôi đền chính Dazaifu đang trong giai đoạn cải tạo trùng tu để cho cái sự kiện lớn sắp tới, nên họ đã xây dựng một ngôi đền tạm thời để du khách vẫn có thể đến để cầu nguyện với Tenji-sama. Giống nhiều đền thờ khác ở Nhật Bản, ngoài việc chắp tay cầu nguyện ở bên ngoài, du khách đến đây còn ném đồng xu cầu may. Chỗ này thì cũng là một dạng xem bói bóc quẻ của Nhật. Ở đây là mình bỏ 100 miên vào chỗ này, sau đó mình mở cửa ra và lựa chọn bóc một lá thăm thì sẽ có cái nội dung bên trong. Hình thức này cũng giống như là xin xăm ở bên Việt Nam của mình vậy đó. Hai bên đền thờ là hàng chục cửa hàng bán đồ lưu niệm và bùa may mắn. Có những cô gái mặc trang phục truyền thống để bán hàng. Du khách có thể thuê trang phục truyền thống để mặc khi viếng đền. Vì đây là lần đầu tiên mình mua bùa ở Nhật Bản nên không biết mua loại gì, và mình đã quyết định mua lá bùa cầu sức khỏe cho gia đình.
sau khi bước vào khuôn viên qua một cái cổng lớn, bạn sẽ thấy bộ ba cây cầu bắc qua cái hồ đầy cá koi. Hồ được tạo hình theo hình ký tự kanji trong tiếng Nhật, mang ý nghĩa là trái tim. Những cây long não cổ thụ phủ đầy rêu đứng sừng sững che chắn cho những ngôi nhà sàn bên hồ, và những cây mận được trồng bên hồ trở thành đặc điểm nổi tiếng của đền thờ Daizafu Tenmagu. Đây cũng là một trong những con đường dẫn đến ngôi đền. Con đường này có rất nhiều cửa hàng bán bánh umege mochi, một loại bánh gạo nhân đậu đỏ ngọt rất được người dân bản địa yêu thích. Ngoài ra còn có một vài quầy kem bán những hương vị hoàn toàn độc đáo của Nhật Bản, chẳng hạn như là trà xanh, mè đen và kinako, bột đậu nành rang, cùng với một số cửa hàng để bạn mua quà lưu niệm và đồ trang trí nhỏ. Đây là cửa hàng chuyên bán về đá phong thủy cũng như là số mạng vận mệnh. Ở Nhật, có câu chuyện khởi nguyên để quyết định thứ tự 12 con giáp, hay lý do không có con mèo cũng được lưu truyền lại. Ngày xưa, Thượng Đế tập hợp tất cả các loài động vật và tổ chức cuộc chạy đua để xác định thứ tự 12 con giáp. Ta sẽ chọn 12 con vật đến trước cửa nhà sớm nhất trong ngày 1 tháng 1. Nhưng con mèo đã không nghe rõ nên hỏi chuột ngày nào sẽ tổ chức đua, và chú chuột đã nói dối rằng ngày 2 tháng 1 để giảm bớt đối thủ. Chú bò cử động chậm chạp nên đã khởi hành từ sáng sớm khi chưa một ai thức dậy. Nhưng ngay trước khi chạm đến đích thì đột nhiên chú chuột ở trên lưng bò bất chợt phóng ra, nên chuột ở vị trí thứ nhất và bò xếp thứ hai. Cuối cùng, những con vật khác cũng lần lượt đến trước cổng của Thượng Đế và thứ tự 12 con giáp được quyết định. Ngày hôm sau, chú mèo vì tin vào lời nói của chuột nên mới đến nơi, và lúc đó mới biết thứ tự 12 con giáp đã được chốt. Còn bản thân mình thì bị lừa. Cho nên đến tận ngày nay, mèo hễ nhìn thấy chuột là sẽ rượt theo bắt. Phía bên phải ngôi đền là cây mận nổi tiếng nhất của đền thờ Daizafu Tenmagu, được gọi là Tobiume, có nghĩa là cây mận bay. Truyền thuyết kể rằng sau khi Michizane rời khỏi Kyoto để bắt đầu kiếp sống lưu đày, cây mận đặc biệt này đã mong chờ Michizane đến nỗi tự nhổ rễ và bay tới đoàn tụ với ông ở Daizafu. Chuyện kể lại rằng ông đã sáng tác bài thơ đầu tiên của mình lúc 5 tuổi với nội dung: hoa mận đỏ mới đẹp làm sao, ước mong đôi má tôi mang màu hoa mận. Xin kết thúc video tại đây nha. Đây chỉ là những gì mà mình muốn giới thiệu với các bạn cái buổi tham quan đền thần đạo Daizafu của tỉnh Fukuoka. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video clip của mình. Xin hẹn các bạn một video clip tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Sự khác biệt của 12 con giáp
giữa Nhật Bản và Việt Nam. Ở Việt Nam của mình là con trâu, ở bên Nhật là con bò. Bên mình là con mèo, bên Nhật là con thỏ. Bên mình là con dê, bên Nhật là con cừu. Bên mình là con heo, bên Nhật là con heo rừng. Đây là sự khác nhau của 12 con giáp giữa Nhật Bản và Việt Nam.